Xin chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính. Chào mừng anh em đã quay trở lại với video của mình. Mình là Thiện, nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần thương mại và xuất khẩu Kính Mát. Thì năm 2019 vừa qua thì chào đón năm Canh Tý năm 2020. Thì năm 2019 vừa qua thị trường nhôm kính đang rất là phát triển từ tất cả các về hệ nhôm, mẫu nhôm và nói chung là tất cả anh em trong ngành cửa. Thì được sự đóng góp và lắng nghe ý kiến của tất cả anh em đã qua sử dụng tất cả cái dòng máy làm cửa nhôm, cửa nhựa. Thì công ty mình đã mới ra mắt một mẫu sản phẩm của năm 2020 là một mẫu sản phẩm siêu đặc biệt, đó là máy cắt nhôm hai đầu K20. Như anh em đang quan sát trên màn hình đây là dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu K20. Thì máy cắt nhôm mình xin đi sâu và tổng quan nhiều hơn về các dòng sản phẩm của máy cắt nhôm hai đầu K20 này. Thì máy cắt nhôm hai đầu K20 có màu trắng sữa để anh em rất là phù hợp trong ngành sản xuất của anh em và phù hợp với hệ xưởng. Thì tổng quan cơ khí là máy có chiều dài tính từ tủ điện cho đến đuôi máy là tổng chiều dài là 5,5 m. Như em đang quan sát ở trên màn hình đây. Toàn bộ hệ thống thân cùng gầm bệ của máy rất là chắc chắn, được làm bằng sắt xi như anh em có thể quan sát ở đây. Được làm bằng sắt xi rất là sắt hộp, rất là cứng chắc khỏe, tránh tình trạng anh em sử dụng trong quá trình lâu dài sẽ bị cong hoặc vặn thân máy. Và đầu máy số 2 thì được trượt trên dây phi 42, được tiện bằng CNC, được mạ một lớp chrome ở đây để tránh được cái tình trạng mà anh em sử dụng trong quá trình lâu dài thì thời tiết là muối biển thì sẽ hay bị rỉ sét cái dây này và mang đến hiệu suất để anh em làm việc nó sẽ không tốt. Tiếp theo nữa, tại sao lại ưu điểm của con K20 này thì mình xin đi sâu thêm. Thì như hai đầu máy ngày trước thì anh em mình cắt những cái đề C mỏng thường hay bị quấn hút vào lưỡi, có thể là bị văng ra và rất là nguy hiểm trong quá trình anh em mình sử dụng và hoạt động để thi công. Thì công ty đã nhập về một cái dòng máy cải tiến hơn là chỉ còn góc cắt còn là một góc, là góc 90 độ và góc 45 độ ngửa ra. Như anh em có thể quan sát ở trên bảng điều khiển ở đây. Thì anh em có thể quan sát được chỉ còn góc là góc 45 độ và góc 90 độ. Thì góc 45 độ đây là góc ngửa ra, là một góc cắt an toàn nhất cho anh em trong quá trình sử dụng. Thì như ngày trước thì dòng 09 cũng có cái góc 45 độ ngửa ra, nhưng mỗi khi anh em làm việc thì cộng toàn bộ hệ thống cộng thân nhôm là đều tính bằng tay. Nhưng cái ưu điểm của con K20 này là cái bộ thước đo điện tử ở đây, nó sẽ giúp cho anh em và giải quyết được những vấn đề cộng thân nhôm. Khi anh em lựa chọn được option đầu cắt thì bây giờ mình sẽ chuyển về đúng như máy đang sử dụng đây. Đầu tiên anh em chọn vị trí đầu cắt. Anh em có thể quan sát được đây, như trên hình kia, góc đầu số 1 là góc 90 và đầu số 2 là góc 45 độ ngửa ra. Anh em chọn. Đấy. Anh em mình có thể đo được cái thân nhôm này. Thì sau khi máy đo thân nhôm xong, nó sẽ cộng lên đây cho anh em, giúp cho anh em tính toán có thể nhanh gọn hơn. Sẽ chỉ mất tầm mấy giây thôi, anh em có thể lấy được kích thước chuẩn của đầu máy. Tiếp theo nữa, một điểm cải tiến đặc biệt đó là hệ thống của các cái đầu máy đều nằm được trên những cái mặt thép ở đây, rất là sáng bóng và được tiện bằng CNC dày 2 phân và được chốt cố định ở tất cả những cái điểm ở đây đều bằng những con ốc và lục giác ở đây, giúp cho độ chuẩn xác của máy lên tới 99% về tất cả. Và hệ thống chuyển góc ở đây đều được bọc bằng những cái vòng bi bọc bạc ở đây, giúp cho trong quá trình anh em sử dụng đầu máy quay đi quay lại nó sẽ không bị hư hỏng trong quá trình em sử dụng tầm 3-4 năm. Và tiếp theo nữa là tất cả hệ thống motor đều là 2,2 kW, tổng hai đầu là 4,4 kW, lưỡi cắt Wagen thương hiệu Nhật Bản. Tiếp theo mời anh em cùng tham quan ra phía đằng sau. Ở đây của chúng tôi có một điểm cải tiến đặc biệt thêm nữa là về hệ thống đằng sau cũng được nằm trên những cái tấm thép dày 2 phân rất là chắc chắn ở đây, và được những cái bít tông chuyển góc đã được làm to hơn, chắc khỏe hơn, và hệ thống bít tông đẩy lưỡi cắt ở đây đã được cải tiến. Đây là hệ thống bít tông vuông, nó tạo độ ổn định cho anh em, độ ổn định tốt nhất cho anh em về trong quá trình sử dụng, và có những cái trợ lực của bít tông dầu và bít tông hơi. Bít tông dầu này sẽ giúp cho trợ lực cho bít tông hơi này đẩy đi, thì lưỡi cắt đẩy đi sẽ di chuyển mượt mà hơn, trơn tru hơn. Tiếp theo là hệ thống thùng dầu nắm mát
đã được cải tiến hệ thống bằng trong suốt. Trong quá trình sử dụng anh em có thể nhận biết được dầu ở trong đây, và có thêm đó một phần đó là cốc lọc dầu ở đây, tránh tình trạng bụi bám bẩn vào trong thùng dầu sẽ rất là gây khó khăn và sử dụng cho anh em. Tiếp theo nữa, hệ thống dây xích ở đây, hệ thống dây xích ở đây đã cải tiến đi một điểm đặc biệt là hệ thống dây xích bằng sắt, rất là chắc khỏe, anh em có thể đứng lên đây cũng không việc gì. Và sau khi những cái hệ thống dây xích bằng sắt này nó tránh hư hại những cái dây hơi hoặc dây điện ở trong đây, tránh được cái tình trạng anh em trong quá trình sử dụng sẽ vỡ cái đấy ra, sẽ rất là hoang. Tiếp theo là hệ thống điện ở đây. Hệ thống điện ở đây đã được bóc tách và chia rất là gọn gàng, gồm con automat rồi chống đảo pha và 2 khẩu động từ. Tiếp theo đây là bộ PNC. Bộ PNC ở đây là bộ cảm biến và đọc tất cả các lệnh ở trên đầu máy, giúp cho anh em mang đến cái hiệu năng an toàn nhất. Và có thêm một bộ chuyển đổi 24V này. Bộ chuyển đổi 24V này sẽ làm ổn định tất cả cho những cái con mà van điện tử ở dưới đây, sẽ giúp cho ổn định tốt nhất cho tất cả anh em trong quá trình sử dụng. Về hệ thống thước thì là có thước điện tử rồi, và có thêm một hệ thống thước ở dưới đây để cho anh em. Hệ thống thước đây là hệ thống thước inox và được bọc bằng nhôm ở đây rất là chắc chắn. Có thêm kính lúp ở đây giúp cho anh em nào xưởng tối hoặc là mình có thể dễ dàng hơn nếu mà anh em không cần quan sát. Thì sau đây mình xin đi vận hành cho anh em xem về quy trình cắt và tất cả các bộ chuyển động của máy cắt. Thì mấy anh em cùng tham quan bảng điều khiển thì tôi giới thiệu sơ qua. Bộ bảng điều khiển ở đây rất là dễ dàng cho tất cả anh em có thể nhận biết được. Còn đây là các cái chỉnh đầu góc, còn đây là các chế độ cắt. Tiếp theo đây là nút kẹp, và đây là máy sẽ có 2 chế độ cắt là chế độ tự động hóa và bán tự động hóa. Tự động hóa sẽ giúp cho anh em khi anh kẹp nhôm thì máy sẽ tự động cắt, còn bán tự động hóa là anh em có thể thao tác là có thể dừng hoặc đầu máy bất cứ lúc nào. Thì sau đây mình xin khởi động. Mình xin khởi động máy cho anh em xem. Đây mình đang để ở chế độ là bán tự động. Thì thao tác mình sau khi mình ấn một nút, máy sẽ tự động cắt. Và khi cắt xong anh em có thể ấn nút và tự động cắt sẽ thu về. Còn đây là phần mặt cắt, đây là mặt cắt 90 rất là sáng bóng mịn. Tiếp theo là mặt cắt góc 45 độ, mang độ ổn định và đạt đến tiến độ 99% cho anh em trong quá trình anh em lắp ráp lên thành phẩm. Tiếp theo nữa, hệ thống DC ở đây như anh em có thể quan sát đây. Đây là DC mỏng nhất, khi cắt xong sẽ được tự động sẽ trôi xuống cái máng trượt, cái máng DC này, tránh được cái tình trạng khi lưỡi cắt thu về sẽ bị quấn và hút vào lưỡi. Bên kia anh em có thể quan sát được 2 đầu máy. Thì qua sự đóng góp và lắng nghe ý kiến của tất cả khách hàng đã qua sử dụng của hàng của công ty mình thì đã được cải tiến được siêu phẩm, mang về cho anh em đến những cái thi công, những cái hiệu năng mà tốt nhất, an toàn nhất. Thì như vừa qua mình vừa giới thiệu cho anh em biết về một dòng sản phẩm máy cắt nhôm 2 đầu K20 của công ty cổ phần thương mại xuất khẩu Kinh Max. Thì anh em nào có nhu cầu xin liên hệ theo số điện thoại trên màn hình hoặc để lại số điện thoại ở phần comment bên dưới, thì nhân viên bên mình sẽ liên hệ và tư vấn hỗ trợ tất cả các bạn 24/7. Và anh em có thể qua tất cả những chi nhánh trực tiếp để xem hàng và có thể cắt test thử tại công ty. Chi nhánh 1 ở khu công nghiệp Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội. Chi nhánh số 2 là khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Chi nhánh số 3 là khu công nghiệp Quang Trung, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo.